some Chinese medicine practitioners see the Jing meaning like equivalent to your essence or your fundamental core life force. Một số nhà bác sĩ đông y thì thấy rằng là cái tinh, người ta tin rằng cái tinh là đó chính là cái tinh chất hay là cái sức sống của mình. It's funny that in America they call it traditional Chinese medicine. If you go to acupuncture, it's very popular in America. They call it traditional Chinese medicine. Thầy cảm thấy lạ tại vì ở Mỹ thì người ta gọi y học Trung Quốc, người ta gọi đó là y học truyền thống của Trung Quốc, truyền thống của Trung Quốc. In reality, there's nothing about it that's traditional. Nhưng mà trên thực tế thì không có gì là truyền thống cả. It's extremely degenerated. Tại vì nó thoái hóa hết rồi. Not that it's not effective. Ý thầy không phải là nó không có tác dụng. But when Mao Zedong took control of China, the first thing he did was to sterilize all the Taoism out of Chinese medicine. Tuy nhiên vấn đề là khi Mao Zedong đã giành được quyền lực của Trung Quốc thì cái việc đầu tiên ông làm là ông đã trừ tất cả các cái tôn giáo, các cái đạo lão ra khỏi y học Trung Quốc. So that now you can only really find more the pure form of Chinese medicine in medical Qigong, for example. Vì thế cho nên là bây giờ mình chỉ có thể thấy được cái dạng y học Trung Quốc, y học khí công ở trong y học khí công. So in the United States, I was fortunate to study with a Taoist priest teaching medical Qigong, and even in that teaching he gave was a requirement to conserve your sexual energy. Thầy Robert đã được đủ may mắn là đã được học một tu sĩ đạo lão ở Mỹ, và trong cái khóa khí công, y học khí công của thầy thì người ta yêu cầu là học trò phải duy trì cái năng lực tình dục của mình, cái tiết kiệm năng lực tình dục. We were discussing one day this degeneration between the understanding of Qi and Jing. Thì có một hôm mà trong thầy Robert đang nói với thầy cái thầy tu sĩ này về việc là cái hiểu biết về khí và tinh đã bị thoái hóa như thế nào. So your Jing really is in your lower dantian, and this is the fire, like a fireplace in your body. Thì trên thực tế là cái năng lực mình đang gọi là tinh, nó nằm ở trong đan điền ở phía dưới, và đó năng lực mình gọi là ngọn lửa. You could also say this is the central battery of the body. Hoặc là chúng ta có thể nói rằng đó là cái ắc quy hay là cái pin uống của cơ thể. It's the central battery from which everything else in your body derives energy. Đó là cái nguồn điện mà trừ trong đó là tất cả mọi thứ khác trong cơ thể đều lấy năng lực. Now, the Qi is the life force that spreads through the blood, through the organs, through the body. Còn khí là cái sức sống nằm ở trên khắp nơi ở trong tất cả các nội tạng, tất cả các bộ phận trên cơ thể. The Hindu word for this, of course, is prana. Cái đó trong Ấn Độ được gọi là prana. And the ancient Hebrew word amongst the Kabbalists was Nefesh, đúng không? Nefesh in Hebrew. Còn tiếng Do Thái cổ xưa trong những người mà theo cái truyền thống Kabbalah thì nó gọi là Nefesh. But the Christians know it as Christos, Christ. Ở trong Kitô giáo thì người ta gọi đó là Christos hay là Kitô. Though now that everybody thinks of Christos as the last name of Jesus. Mặc dù bây giờ hầu hết mọi người đều nghĩ rằng Christos là cái họ của Chúa Giêsu.
Most Christians don't really comprehend at all that Christos is a force, is an energy. It has nothing to do with the personality of Jesus. Hầu hết những người mà theo theo đạo Thiên Chúa hoặc là Kitô giáo thì người ta không thực sự hiểu rằng là cái năng lực mình đang gọi là Christos hay là Kirishito hay là Kitô là một cái năng lực, chứ nó không phải là một cái gì đó liên quan đến nhân cách của Chúa Giêsu. We have to remember that Jesus did not come to create a personality cult. Bên cạnh đó thì chúng ta cần phải nhớ rằng là Chúa Giêsu không đến thế giới này để tạo ra một cái tôn giáo ở trong đó người ta sùng bái Chúa Giêsu. No master comes to create a personality cult to himself. Không có một bậc thầy vĩ đại nào mà đến thế giới này chỉ để tạo ra một cái nhóm người thờ mình. So what Jesus was, for example, was a master who incarnated the Christ, the fire. Thì Chúa Giêsu là một bậc thầy đã hiện thân được cái năng lực mình đang gọi là Kitô hay là Christ, đó là cái ngọn lửa. He incarnated the fundamental the fundamental life force that exists within everything. Tức là Chúa Giêsu đã hiện thân được cái năng lực gốc, cái năng lực nguồn gốc của tất cả mỗi thứ trên thế giới, trên vũ trụ. So he became empty. He was empty. He was filled only with this life force. Như thế là Chúa Giêsu đã trở nên trống rỗng, tức là không có gì ngoài cái sức sống mình gọi là Christos hay là Kitô. So, the turn of the century, Russian physicist Gurdjieff tried to teach this Russian physicist named Ouspensky these concepts, and he was having a hard time with it, so he created another way of elaborating, calling the system the hydrogens. And the idea was that hydrogen is the first element, and everything is an elaborate of that original element. Trước đây khoảng 100 năm đầu thế kỷ 20 thì Gurdjieff đang giải thích về điều này cho một nhà vật lý học tên là Ouspensky, và Ouspensky cảm thấy khó hiểu, cho nên là Ouspensky đã tạo ra một cái hệ thống để giải thích về điều này. Và trong hệ thống của Ouspensky thì tất cả được giải thích theo cái nguyên tố hydro. Tại vì Ouspensky lý luận rằng là hydro là cái hạt nhân, cái hạt nguyên tử nhỏ nhất, đơn giản nhất. We do so many things unconsciously, but we don't remember that so many of the rituals that we do every day are really meant to be ways of amplifying consciousness, and ways of amplifying consciousness through connecting to nature and connecting to Christos. Chúng ta làm rất nhiều việc một cách vô ý thức, cho nên là đôi khi chúng ta không nhớ rằng là bao nhiêu là nghi thức của chúng ta, nghi lễ của chúng ta chỉ là những cách mà chúng ta kết nối với thế giới tự nhiên để khuếch đại cái ý thức, cái tâm thức của mình, hoặc là khuếch đại cái năng lực Kitô. So Christ, or prana, is a fundamental. This particular word contains more of the meaning of both chi and jing at the same time together. The word Christ? Yes, is more of a combination of the two. Thì khi mình nói về từ Kitô hoặc là Christ hoặc là Kirishito thì mình đang nói đó là một cụm từ mà nó chỉ cả khí và tinh cùng một lúc. And here we see the original Christian cross, the beginning of the church, of the chiro. Ở trong ảnh này là cái thánh giá cổ xưa trong những nhà thờ đầu tiên,
mà nó được gọi là chi rô. So the Chiro was a symbol that, of course, was used even before Jesus on another solar god named Sol Invictus. Niệm what? The Roman Emperor Constantine worshipped a god named Sol Invictus, and he just used this cross of his god, a solar god, with the same story of Jesus, as the Christian symbol. His name is Sol Invictus. Sol Invictus. Sol Invictus. Yes. Thì ngày xưa cái ông hoàng đế Lã Mã, ông thờ một vị thần ông gọi là Sol Invictus. Thì khi ông chuyển sang ông theo Kitô giáo thì ông lấy cái biểu tượng đó từ cái vị thần Sol Invictus và anh ấy lấy cái biểu tượng đó cho Kitô giáo. So, but in this picture, what you're seeing is in the center of the cross, there's the letter P, and the P stands for the Latin pyre. Ở trong ảnh này mình thấy ở trong trung tâm của cái thánh giá này mình thấy cái chữ P. Chữ P là tượng trưng cho tiếng Latin và pyre có nghĩa là ngọn lửa. Yes. So, to understand that all life is in a constant exchange of energy in every moment. Chúng ta cần phải hiểu rằng là tất cả sự sống đang liên tục giao tiếp, đang liên tục trao đổi năng lực. Even right now, the impressions that you're receiving through this talk and around you, this is all an exchange of energy. Kể cả ngay bây giờ là những cái ấn tượng mình đang nhận được thông qua bài giảng này cũng là một dạng trao đổi năng lực. There are even certain branches of physics that have informed us that over 7 years, every atom in your body gets replaced with other. Có một số chuyên ngành ở trong vật lý người ta nói rằng là trong vòng khoảng 7 năm thì tất cả từng hạt nguyên tử một trong cơ thể của chúng ta sẽ được thay thế bằng một hạt nguyên tử khác. So you could have atoms in your liver that come from Genghis Khan, for example. Ví dụ là có thể là trong gan của mình có một số hạt nguyên tử mà ngày xưa nó thuộc về cơ thể của Genghis Khan. And this cycle of the exchange of atoms, of course, also has to do with our level of vibration in life. Và cái cơ chế trao đổi các hạt nguyên tử ra vào cơ thể của chúng ta cũng liên quan đến cái, you said it relates to the vibration, cũng liên quan đến cái mức độ rung động tâm linh của chúng ta. Psychologically, who we are, our anger, our lust, our pride, our vanity, our greed, creates a vibration that affects our essence and affects our energetic bodies. Cái danh tính của mình hoặc là cái tâm trạng của mình về mặt tâm lý ảnh hưởng đến có thể nói là đến sự rung động của mình, và cái đấy sẽ ảnh hưởng đến việc trao đổi năng lực như thế, và nó sẽ ảnh hưởng đến cái cách mà chúng ta thạo ra hoặc là tái tạo cơ thể. When you begin to work on yourself, begin to observe your attention seriously, you will begin and go against certain types of habits of attention, certain egoic behaviors. Sometimes you feel the resistance, not just psychically, but you can feel it in your body. Khi chúng ta bắt đầu phá vỡ các thói quen, thay đổi cái cách mà chúng ta hay tập trung và chúng ta hay ý thức về mọi thứ trong cuộc đời, thì đôi khi là chúng ta cảm nhận được một cảm giác kháng cự hoặc là chống cự, và cái cảm giác đấy không phải chỉ ở trong tâm lý mà chúng ta cảm nhận được ngay ở trong cơ thể. You may feel how the cells you can feel how the cells of your body want you to get angry. Or how the cells of your body crave watching YouTube, or there's something inside of you that's attracted to a certain vibration, and your body responds to it.
Ví dụ là chúng ta cảm nhận được cái cách mà khác we forget how to say cell. Chúng ta we will say atoms then. Chúng ta tế bào. Chúng ta tế bào, đúng rồi. Chúng ta cảm nhận được cái cách mà các tế bào trong cơ thể là muốn mình ví dụ là muốn mình tức giận với ai đó, hoặc là muốn mình xem YouTube chẳng hạn. So prana or Christ it's in the air, but it's not just in the air. It's the fundamental life force in everything. It's in air, it's in food, fire, water, impressions. Thế thì cái năng lực mình đang gọi là prana hay là khí hay là keto, nó nằm ở tất cả mọi thứ, nó nằm ở trên không khí, nó nằm ở trong chúng ta, nhưng mà không chỉ đơn giản là như thế, mà nó nằm ở trong đó là cái năng lực gốc của tất cả mọi thứ, nó nằm ở trong ngọn lửa, nó cũng có cái năng lực đó ở trong những cái ấn tượng tâm lý. And all animals, all plants, all human beings, when we breathe, we take some of this prana in with the air. Tất cả con vật, cây cỏ, chúng ta tất cả đều có cái năng đó, và khi chúng ta hít khí vào thì chúng ta đang thu nhận cái năng lực đó vào trong người mình. And when we go to sleep at night, our vital body, the fourth dimensional aspect of the physical body, that part of us, the energetic body, has to draw in. It draws in the prana, the Christ left over from the sun during the day in the atmosphere as we sleep. The prana gets drawn in through the various chakras of the body. I don't mean just the 7 chakras. I mean the acupuncture points, all the chakras. It gets drawn in to the body as we breathe, as we lay there, as we sleep, as we rest. Trong lúc chúng ta đang ngủ thì cái cơ thể khí lực của chúng ta đang cần phải lấy lại cái năng lực nó đã mất đi trong ngày. Nó phải lấy lại năng lực từ mặt trời mà đang ở trong không khí xung quanh, ở trong môi trường xung quanh. Nó phải lấy năng lực từ tất cả khắp nơi. Do you remember anything else? Do you remember anything else? Can you remember the last sentence, Robert? Yeah, as we lay and we rest, right? The Christ, the prana, is something that's absorbed through the chakras of the body, through the points of the body, the energetic points of the body. Trong khi chúng ta nằm ngủ thì cái khí lực, cái prana, cái năng lực keto đấy được hấp thụ vào trong cơ thể của chúng ta thông qua tất cả các luồn xa, hoặc là nói rộng hơn là tất cả các huyệt, kể cả từng không phải chỉ mấy cái luồn xa chín, mà các cái huyệt nhỏ cũng phải nạp năng lực vào. It absorbed into, what I say, năng lượng sinh đức, that one, the vital body, yeah. Cơ thể mình gọi là cơ thể khí lượng. That says sexual energy. Right. Okay. It's absorbed into Jasad, right? Yeah. The ninth sphere. Okay. Thầy đang nói về cái số 9 ở trên biểu đồ. Đó là cái cõi hay là cái thế giới của khí lực. So there are different ways we receive this life force in life, okay? But none is higher than through the sexual force. Chúng ta có ở trong cuộc sống, chúng ta có rất nhiều cách mà chúng ta nhận cái năng lực, cái khí lực này. Tuy nhiên là không có một chỗ nào quan trọng hơn hoặc là mạnh hơn so với cái năng lực tình dục. And listen carefully. There was a student we had, and he received a teaching about the sexual energy from his Bante, from his inner God. Có một học trò của thầy ngày xưa đã nhận được một thông điệp, một giao lý về năng lực tình dục
đã nhận được cái thông điệp này từ bản thể hay là từ Đức Chúa nội tâm. I want to quote this because this is a teaching that his inner God gave to him. It's quite beautiful. Thầy Gave muốn to him in the đọc, silence of the mind. thầy muốn đọc cái thông điệp này tại vì nó đến từ Đức Chúa nội tâm của học trò đó và nó khá là hay. And that is, he said that the sexual energy is how we travel. It's literally the vehicle for interdimensional travel. Học trò đó có nói rằng là cái năng lực tình dục chính là cái phương tiện chúng ta sử dụng để đi và đi lại. Nó thực sự là cái năng lực mà chúng ta sử dụng để đi thông qua các cái chiều cao hơn của không gian. It's like traveling along a rainbow path. Nó giống như là mình đang đi trên một con đường cầu vồng. But the path is where the sexual energy is the path. It's what the path is made of. Nhưng mà cái năng lực tình dục chính là cái con đường. But we are not separate from this path. This path is an extension of us. Nhưng mà chúng ta không phải là một thứ tồn tại độc lập với cái con đường này, mà là cái con đường đó chính là một bộ phận của chúng ta. Potentiating the sexual energy just allows us to access this frequency. Potentiating, amplifying. Khi chúng ta khuếch đại năng lực tình dục thì chúng ta có khả năng truy cập vào cái con đường đấy. And to become one with the path that was always there. Và chúng ta có khả năng đồng nhất mình với cái con đường mà lúc nào cũng tồn tại. Okay, so now there are various ways we can transmute sexual energy, and we're going to learn some of those other practices. Chúng ta có nhiều cách khác nhau để chuyển hóa cái năng lực tình dục của mình. But one of the main practices that we need to learn to love, and I say that because in the beginning I didn't really like this, is pranayama. Một trong những phương pháp quan trọng nhất mà chúng ta cần phải học cách tận hưởng hay là yêu đó chính là pranayama. Và thầy nói như thế, nói là phải học cách yêu pranayama tại vì ban đầu khi thầy mới bắt đầu tập thì thầy không thích pranayama. And I would suggest if you really feel a resistance to pranayama yourself seriously, you will notice that the resistance to the pranayama is lust. It is fear. It is ego states inside of you. Thầy muốn nói rằng là nếu có bạn nào mà cảm thấy rằng là mình thực sự là có một cảm giác chống cự đối với pranayama, mình thực sự là không muốn tập pranayama, thì nếu các bạn xem xét ở trong người mình thật kỹ thì bạn sẽ nhận ra rằng là cái cảm giác muốn tránh pranayama đó, nguồn gốc của cảm giác đó là dục vọng, lo sợ, rồi các cái trạng thái của cái tôi. Pranayama is a Sanskrit word that means control of the life force. Cái từ pranayama đến từ tiếng Bát Vạn và ý nghĩa của nó là chúng ta điều khiển sức sống. Although some yogis believe this is not an accurate translation. Prana being life force, what they believe, some of them is ayama, which means to extend or draw out. So it would be really, the word would mean to amplify the life force, to extend it, to draw it out. Tuy nhiên là một số bậc yogi định nghĩa kiểu khác. Người ta nói rằng pranayama là từ ghép, thì từ gốc là prana là khí và ayama là kéo dài hoặc là khuếch đại. Vì thế cho nên là mình có thể nói, nếu mình định nghĩa theo người ta thì mình sẽ nói rằng pranayama là khuếch đại cái. But after years of practicing different forms of yoga, he really does not depend upon the constant practice of hatha yoga. You studied in the school? Forget about that part. In the book, The Mysteries of the Fire, someone else explains that after years of practicing yoga, real control over the prana doesn't depend on constant practice of hatha yoga asanas. Thầy Samuel Weir có viết một cuốn sách gọi là Bí ẩn của ngọn lửa,
Mà ở trong đó là thầy có nói rằng sau rất nhiều năm tập Hatha Yoga thì thầy đã nhận ra rằng là nếu mình thực sự muốn điều khiển prana, khí, thì mình không cần phải tập các cái tư thế asana của yoga nhiều. So, Hatha yoga is fine. You can use it to stretch your body and to keep your nervous system good, but in reality, almost all teachings of pranayama you find on YouTube, for example, no one really understands the origin of pranayama. Vì thế cho nên là nếu các bạn muốn tập Hatha Yoga thì các bạn tập vui để cho cơ thể mình dẻo. Tuy nhiên, in ancient systems like qigong and yoga, there was a lot of development in the feeling of your nadis, the feeling of your meridians, your energy channels. Okay. Trong các hệ thống khí công cổ xưa như là khí công và yoga thì người ta có phát triển rất nhiều về việc là chúng ta hiểu thế nào về cảm nhận khí ở trong cơ thể, ở trong các cái đường dây mạch ở trong cơ thể. This is not our concern really right now. Ngay bây giờ thì chúng ta không thực sự quan tâm nhiều đến chuyện đó. To awaken the consciousness, it's not necessary, as someone else says, to spend hours every day doing Hatha Yoga to awaken consciousness. In fact, it will not awaken your consciousness. Nếu chúng ta muốn đánh thức tỉnh tâm thức của mình thì chúng ta không cần phải dành nhiều tiếng hàng ngày để tập Hatha Yoga, tại vì chúng ta không cần cái đó để đánh thức tâm thức. Thậm chí là cái đấy sẽ không đánh thức tâm thức của chúng ta. Hatha Yoga and Tai Chi, these types of systems were really only meant to help clear the nadis, the internal channels of some obstructions, tensions, in order that you could sit down and have a quieter mind and relax more and meditate easier. Ngày xưa thì mục tiêu của Hatha Yoga và mục đích của những phương pháp như là Thái Cực Quyền chẳng hạn chỉ là để tẩy sạch các cái đường dây mạch khí lực ở trong cơ thể, để khi mình ngồi thiền cái tâm của mình sẽ bình tĩnh và im lặng. What we are really concerned with, though, is the awakening of the consciousness. And for this, only a couple of learning one or two different types of pranayama is necessary. Tuy nhiên là ở trong lớp này thì cái mục đích của chúng ta là chúng ta muốn thức tỉnh, chúng ta muốn đánh thức tâm thức, và để làm việc đó thì chúng ta chỉ cần một vài phương pháp pranayama thôi, chúng ta không cần mấy cái hệ thống quá phức tạp. Learning a few exercises where we are consciously aware of moving the sexual energy in the internal bodies is necessary. Chúng ta cần thiết phải luyện tập những cái bài tập mà trong đó là chúng ta ý thức về việc là chúng ta đang điều khiển và chúng ta đang năng lực tình dục ở trong cơ thể của mình. You need to become aware how you need to understand that when you're not in self-remembering, you are losing chi every moment of the day. Chúng ta cần phải nhận ra rằng là khi mình đang không quan sát bản thân, khi mình đang không ở trong cái trạng thái nhớ bản thân, thì mình đang đánh mất khí lực của mình từng phút một. It really comes down to this. No matter how much exercise you do or esoteric exercises you do, if you're not observing your attention, you're losing chi. Nói đơn giản là như thế này, dù các bạn tập bao nhiêu là bài tập, các bạn tập quyền học nhiều đến thế nào, nhưng mà nếu các bạn đang không quan sát bản thân trong ngày thì các bạn đang đánh mất khí lực của mình. You're losing your life force. Các bạn đang đánh mất sức sống của mình. The more you orgasm, the more you lose your life force. Và khi các bạn đạt đến cực khoái tình dục thì các bạn càng mất càng nhiều. And I gotta say, actually, honestly, I spent a period of my career working in a lot with drug and alcohol for 10 years, and addictions, and briefly even in a methadone clinic. I worked for
quite a long period with prostitutes, street prostitutes. And when you see them after several years of doing that, they get old quick. They look physically much older than a normal person. Thầy đã thầy đã làm ở một bệnh viện tâm lý mà trong đó là có rất nhiều phụ nữ gái mại dâm, và khi mình làm việc với những người đó thì mình nhận ra rằng là những người làm nghề đó là người ta già đi nhanh hơn rất nhiều so với người khác. And this is because of the drain of the life force from the pineal and pituitary glands. Lý do là người ta đã đánh mất cái khí lực ra khỏi cái tuyến tùng và tuyến nhiến. These are two glands in the center of the brain. Đó là hai nội tuyến ở trong bộ não. That are responsible for your sexual energy. Đó là hai tuyến phụ trách về năng lực tình dục. Amongst other important processes of your hormone regulation. Bên cạnh một số cơ chế khác về việc quản lý hormone trong cơ thể. So when we are not observing the attention, we're losing life force. We're losing life force and shortening our lives in reality. Vì thế cho nên là khi chúng ta đang không quan sát ý thức của mình thì chúng ta đang đánh mất sức sống của mình. When we're conserving energy, when we're conserving lengthening our lives. Còn khi chúng ta đang tiết kiệm ý thức thì chúng ta đang kéo dài cuộc sống. And we need more time to burn karma. Và tất cả chúng ta đều cần kéo dài cuộc sống để có thời gian để trải nghiệm. To contain energy. Để tiết kiệm năng lực. It's important to understand that we usually only think of energy in terms of one kind of energy, and that's physical energy. Thông thường thì chúng ta chỉ nghĩ về năng lực ở một dạng, đó là năng lực vật chất. We relate to energy, the word, through food, caffeine, exercise, strength. Okay? Thông thường là chúng ta hiểu năng lực thông qua những thứ thuộc về vật chất, ví dụ như là thức ăn, rồi tập thể dục thể thao, sức mạnh, ví dụ như thế. But we have to understand that there are 7 types of energy. Chúng ta cần phải hiểu rằng là có 7 loại năng lực khác nhau. In the temples of ancient epics long ago, you and I, we knew this knowledge. Ancient epics, yes. Ở trong các thời cổ xưa, tất cả chúng ta đều biết về giáo lý này. And this knowledge of how the life force functions, the Christ, prana, within our own tree of life, this was so new. Ngày xưa thì tất cả chúng ta đều biết về cái cách mà năng lực, khí lực, prana, keto hoạt động ở trong cây sự sống cá nhân của chúng ta. So, if you look in the tree of life, from Malkut, the 10th circle, this first one here is physical energy. Khi chúng ta nhìn cây sự sống, chúng ta bắt đầu bằng cái vòng tròn số 10, đó là năng lực vật chất. The second one, number 9, Yasod, is sexual energy. Đến điểm thứ 2 là điểm 9 ở trên biểu đồ, đó là năng lực sinh dục. This is the vital plane. This is the world of the pranic body. When we eat, when we get sick, when we are attacked spiritually, this is our energetic body. Đó là cái cơ thể khí lực của chúng ta. Khi chúng ta đó là chỗ mà chúng ta quan tâm khi chúng ta ăn, khi chúng ta bị ốm, khi ta bị tấn công về phép thuật chẳng hạn. So our vital body is if you get acupuncture treatment, this is where they're putting the needle. Ví dụ là nếu chúng ta đi châm cứu thì khi người ta trồng cái kim vào trong người thì người ta đang chữa bệnh cho
cái cơ thể khí lực của chúng ta. Number 8 hod is the emotional energy. Đến điểm số 8, đó là cái năng lực cảm xúc. If you don't have emotional energy, you can't leave the body consciously. Nếu mình không có cái năng lực cảm xúc thì mình không thể nào ra khỏi cơ thể với ý thức. Because the dream world is, cái thế giới giấc mơ chính là cái thế giới cảm xúc. to access that world is to have an open heart. Nếu chúng ta muốn truy cập vào cái thế giới, vào cái cõi đó thì chúng ta cần phải mở rộng trái tim. It requires that you trust the consciousness. Việc đó đòi hỏi chúng ta cần phải có niềm tin vào ý thức của bản thân. And if you're very defensive, if you don't trust your heart, if you don't trust your consciousness, it's hard to have a lot of experiences in the astral world, in the emotional plane. Và nếu chúng ta có cái tính cách phòng thủ, nếu chúng ta không tin vào trái tim của bản thân, nếu chúng ta không tin vào ý thức của bản thân, thì chúng ta sẽ không có nhiều kinh nghiệm ở trong cái thế giới cảm xúc. The 7th is the mental plane, the mental world, right? Đến điểm số 7, đó là thế giới tư tưởng, hay là thế giới gọi là thế giới tư tưởng. To actually feel the energy of this plane involves you having a silent mind. Để cảm nhận năng lực của cõi này là chúng ta phải đạt được một trạng thái im lặng của tâm trí. Going into jhana, for example, you begin to feel the qualities of the consciousness related to the energy of the mind. Ví dụ là khi chúng ta tập jhana và chúng ta nhập định jhana thì chúng ta sẽ bắt đầu cảm nhận được những phẩm chất liên quan đến thế giới tư tưởng. When you're in the mental plane, the experience of that world is that it feels like when you're there, you feel as if you are the dream and the mind is projecting you. Khi mình đang ở trên thế giới tư tưởng hay là thế giới lý trí thì chúng ta cảm thấy rằng là chúng ta chính là giấc mơ và cái tâm đang phong chiếu mình. Mình đang bị tâm trí phong chiếu. You see this because you can feel the energy of the mind. Mình nhìn thấy cái đó tại vì mình cảm nhận được năng lực của tâm trí. The 6th world is the causal world. Đến thế giới thứ 6 thì đó là thế giới mình gọi là thế giới căn nguyên. The energy here is the energy of will power. Và cái năng lực ở trên thế giới căn nguyên, ở trên cõi căn nguyên, đó là năng lực của ý chí. I don't mean endurance, I mean real will, in the sense of this is where we start to feel the energy or the force of Christos that comes from the Bante. That comes from Bante. The angel, the master. Okay. Ý thầy không phải là ý chí kiểu như là chúng ta quyết tâm nghiêng răng làm việc gì đó, không phải như thế. Ý thầy là cái mà thầy đang gọi là ý chí ở đây là khi chúng ta bắt đầu cảm nhận được cái ý chí, cái năng lực ý chí mà đến từ bản thể, mà đến từ các bộ phận cao hơn, các cõi cao hơn. Beyond this world, it's difficult to explain the level of the other energies other than to say that the Christ, the Ein Sof Or, the light, the Christ, descends. We see this line that looks like a lightning bolt descending down the tree. The Christ descends, this light, and as it descends, it's when we come to the 6th world, this is the first time we really experience that pure light, that pure life force, the original life force. Ở trên các cõi cao hơn cái cõi căn nguyên thì cái phẩm chất của năng lực hơi khó giải thích. Tuy nhiên là thầy chỉ muốn nói đơn giản là cái năng lực mà mình đang gọi là Kitô, nó xuống thử ở trong tĩnh không, nó xuống dần dần thông qua các cõi này. Đó là lý do tại sao ở trên biểu đồ ở bên trái là có một cái đường
mũi tên, giống như nó có hình dáng giống như một tia sét. Thì khi chúng ta đến với cái cõi căn nguyên, cái điểm tròn vòng tròn thứ 6 ở trên biểu đồ, đó là lần đầu tiên mà chúng ta thực sự là bắt đầu cảm nhận cái năng lực keto mà không bị biến đổi. Chúng ta bắt đầu trực tiếp cảm nhận được cái năng lực đó. So the energy of will is feeling the intelligence of the consciousness in you. Thì cái năng lực mà thầy gọi là ý chí xảy ra khi chúng ta cảm nhận được cái năng lực, cái trí tuệ của ý thức ở trong người mình. It's stream entry. Cái đấy được gọi là quả nhập lưu ở trong Phật giáo. If you have the experience of stream entry and you still have ego, it's terrifying. Nếu một người nhất thời người ta cảm nhận được, người ta trải nghiệm được quả nhập lưu và người ta vẫn cái tôi của người ta vẫn đang tồn tại, thì cái trải nghiệm đó sẽ làm cho người ta rất là hoảng sợ. You feel so small. Vì mình cảm thấy rằng là mình nhỏ xíu. It has some effect on destroying the self a little bit. Nếu mình tạm thời mình trải nghiệm quả nhập lưu mà mình vẫn còn cái tôi, thì nó sẽ có ảnh hưởng là nó sẽ tiêu diệt cái tôi của mình một chút. In that you really know you're not real. Tại vì lúc đó là mình sẽ thực sự biết rằng là tôi không tồn tại. When you feel this energy come into you, it is blissful. Khi chúng ta cảm nhận được cái năng lực ý chí này nhập vào trong người mình thì mình cảm thấy khoái lạc. But it's so blissful. It's so much love. It feels beautiful at first, but it starts to feel terrifying because you begin to disappear. You get smaller and smaller. Nhưng mà cái cảm For giác, the ego, it's terrifying. cái cảm giác phúc lạc đấy là nó có nhiều tình yêu đến nỗi là ban đầu khi mình bắt đầu trải nghiệm thì mình thấy rất là hay, nhưng mà sau một lúc thì mình cảm thấy hoảng sợ. Tại vì đối với cái tôi của mình thì mình không chịu được một tình yêu to lớn như thế, và nó làm cho mình cảm thấy rằng là mình quá nhỏ so với cái tình yêu của vũ trụ đấy. If you'd asked me if I thought I could have too much bliss, I would say no. You can't have too much bliss. I would say Robert can have too much bliss. Nếu như hỏi thầy là thầy có nghĩ rằng là một người có thể có một cảm giác khoái lực mạnh đến nỗi là người ta không chịu được nữa, thì thầy sẽ nói là thầy sẽ nghĩ là làm sao mà có cái đấy. Nhưng mà bây giờ thì thầy nhận ra rằng là cái tôi của thầy, cái người mà thầy gọi là Robert, thì thực sự là có giới hạn, không chịu được cái cảm giác phúc lạc đấy khi nó quá mạnh mẽ. That's why when you practice sexual alchemy together, you come together, you're putting aside your normal human desire. You're putting aside your normal human way of relating. You're dying. You're letting go of the personality, of the sense of self, and the need to feel attractive, and the need to be seen as a great lover, and the need to be a certain way. And you're practicing for the consciousness, not for your physical pleasure, not for the pleasure of your genitals, not for concepts you have of romance, but you're practicing to feel the love of your consciousness. Đó là lý do tại sao khi chúng ta đến với nhau, hai vợ chồng đến với nhau để tập phép luyện kim tình dục, thì người ta đang từ bỏ cái khái niệm của một người bình thường về thế nào là tôi, về thế nào là một cái trải nghiệm lãng mạn, về người ta phải hy sinh cái cảm giác rằng là tôi sẽ đi tìm một cảm giác vui xuống trong cơ thể, trong bộ phận sinh dục. Tôi sẽ biểu diễn cho người kia thấy mình là tình nhân giỏi như thế nào, và mình chỉ đến với nhau để mình
cùng nhau yêu cái tâm thức của bản thân. So I'm going to change the subject now to just talking again about pranayama. Bây giờ thầy sẽ về với cái chủ đề Pranayama. So first I want to say that we do two types of pranayama. Thứ nhất là thầy muốn nói rằng là chúng ta tập hai loại Pranayama. The first type we do commonly in the classes is a form, a variation, a form of what's called Bhastrika pranayama. Có cái loại thứ nhất mà chúng ta hay tập ở trong các lớp này là một dạng hoặc là một dạng của cái bài tập mà người Ấn Độ gọi là Bhastrika Pranayama. But the emphasis here again is on transmuting sexual energy. It's not upon it's not upon developing the muscles or the breath in a certain form. It's upon moving energy in the body. Thì cái mục đích của Pranayama đó là cái mục tiêu chính của chúng ta là chúng ta muốn chuyển hóa năng lực tình dục, chứ cái mục đích chính của chúng ta không phải là để luyện tập cái gì đó liên quan đến cơ bắp hoặc là luyện hơi thở phổi, không phải như thế. And so in this type of pranayama, we do something that's called the Mulabanda. Okay? Thì trong khi chúng ta tập cái loại Pranayama đó thì chúng ta sẽ thực hiện một phương pháp chúng ta gọi là Mulabanda. Okay. So we're going to learn two types of pranayama here. Hold on a moment here. But right. So firstly, when we do the mantras ham and sa. Thứ nhất là khi chúng ta niệm cái câu thần chú ham và sa. Okay. So the mantra ham and sa literally means both the swan, referring to the Kalahamsa, which is a kind of bird, swan. Thì khi mình kết hợp từ ham với sa, mình có cái từ ghép hamsa, đó là một con thiên nga. So it's a bird portrayed in the Sanskrit literature, right? It's a symbol of prana, just like the Holy Spirit in Christianity. Trong văn học tiếng Bắc Vạn thì cái con thiên nga tượng trưng cho khí, cho prana, giống như là Đức Kitô ở trong Kitô giáo. So, but Hamsa literally means the swan, and it also means I am he. Bên cạnh đó thì khi mình tách ra hai từ ham và sa thì có nghĩa là I am he, đó là tôi. Yes. So it's like you're speaking as the being. You're speaking as the consciousness. Giống như là mình đang nói thử góc nhìn của tâm. Down prana, your divine light into you. Tức là mình đang gọi cái năng lực Kitô, mình đang gọi cái khí lực, mình đang gọi cái đó vào trong người mình. This picture that you see here on this slide is actually taken from the Dhamma's secret Tantric temple that was on a little island outside of the Potala. Cái bức tranh bên trái đến từ một đền thờ bí mật của Đức Dalai Lama. Ở bên cạnh cái I knew the guy that went to photograph this temple before it was destroyed by the Chinese. Thầy biết cái người mà đi chụp ảnh ở trong đền thờ đó trước khi chính phủ Trung Quốc đã hủy diệt cái đền thờ đó. He fortunately put all the photos in a book, and the photos all quite a bit about the six yogas of Naropa. Rất may mắn là cái người đi chụp ảnh đã xuất bản một cuốn sách với các bức tranh đó, và cái ảnh minh họa trong sách đấy, các bức tranh đó là minh họa rất nhiều về 6 yoga của Naropa.
And Brooke, as a former Christian, you can appreciate seeing the tongue of fire above the head of the yogi, right? Pentecost. Và Brooke vì ngày xưa Brooke theo Kitô giáo thì Brooke có thể hiểu được ý nghĩa của cái ngọn lửa trên đầu, vì đó là cái ngọn lửa mà Kinh Thánh mô tả trong cái ngày lễ ngũ tuần. Yes. So here we are seeing the fire that we amplify in our own spine when we transmute. Ở đây chúng ta thấy ngọn lửa, đó là cái ngọn lửa mà chúng ta đang khuếch đại ở trong cột sống của chúng ta khi chúng ta chuyển hóa năng lực tình dục. As we breathe in, we can visualize if you want to. We have, of course, in each of us, our testicles and our ovaries, one's solar and one's lunar. And those are called Ida and Pingala. Khi chúng ta hít vào thì chúng ta có thể quán tưởng về cái hình ảnh ở trên màn hình bây giờ. Có hai đường dây mạch bên trái và bên phải của cột sống gọi là Ida và Pingala, và hai đường dây mạch đó bắt đầu từ tinh hoàn hoặc là buồng trứng. Yes. And as we breathe in the energy, we're drawing up these two forces. Khi chúng ta hít năng lực vào thì chúng ta đang kéo hai loại khí lực này lên cột sống. When you draw up your energy through pranayama, you're transmuting your sexual energy through these two channels, also called in Kabbalah the Od and Ob. Khi chúng ta đang tập pranayama thì chúng ta đang kéo năng lực tình dục lên hai đường dây mạch này. Hai đường dây mạch này là ở trong đạo Do Thái được gọi là Od và Ob. They are the yin and the yang. Đó là đường dây mạch âm và dương. But this does not open the central channel. Tuy nhiên là khi chúng ta luyện tập như thế thì cái đường dây mạch ở trung tâm sẽ không được mở ra. The mystery of the central channel is only open through chastity and through a deep connection with your divine mother. Cái bí mật của cái đường dây mạch trung ương chỉ có thể được mở ra khi chúng ta tiết kiệm năng lực tình dục và khi chúng ta yêu Đức Mẹ của mình. You must develop a relationship with your sexual energy, understand as a living conscious force. Tức là chúng ta phải xây dựng một mối quan hệ với năng lực tình dục, và chúng ta cần phải hiểu rằng năng lực tình dục của mình là một năng lực có trí tuệ, là một năng lực có sức mạnh, một sức mạnh có trí tuệ. And so when we do this transmutation practice, what we want to emphasize as well is to do something called a Mulabanda. Trong lúc mình tập chuyển hóa năng lực tình dục thì thầy cũng đề nghị là mình nên kết hợp với cái phương pháp mình gọi là Mulabanda. Now, this is a term that comes from yoga, right? Ancient yoga. Cái từ Mulabanda trong tiếng Bắc Phạn đến từ yoga cổ xưa. Actually, we're going to take just a break for a few minutes. I need to use the real bathroom, and my little man situated a little bit better. Bây giờ mình sẽ nghỉ vài phút tại vì thầy cần phải đi vệ sinh và thầy cần phải giúp con thầy đi ngủ. And then we're going to do a little practice with this together. Sau đó mình sẽ cùng nhau tập Mulabanda. Recording stopped.
Can you hear me still? Yes. Okay. All right. Okay. So, anybody familiar with Mulabanda? Recording in progress. Pamela, are you familiar with this Mulabanda? You've heard of this? What is it? Yes, of course. Yeah, what do you know about this Mulabanda? So I know it's a breathing technique. It's been used in yoga. I think it comes from Vinayasa yoga. Mm-hmm. But I mean, I know how to practice it, but I don't know like why. Like has never been explained to us. Mm-hmm. Just Okay. how to do it. Mm-hmm. Have you heard of this before, Brooke? Okay. So yogis teach that in yoga, in the old scriptures, it says that when we're born, there is our internal, they call it the nectar of life, or amrita, in the lake of the mind, right? But the amrita is connected to the sexual energy. Okay. Trong kinh sách cổ yoga có nói rằng là khi mà chúng ta sinh ra ấy, thì có cái giọt tinh chất gọi là Amrita. Amrita đấy liên quan đến năng lực sống. Can you see my screen? Yes. Can you see my search for Shiva? No, I didn't see that screen. Okay. Okay. Amrita is represented in a very well-known picture that you see a lot of Lord Shiva. So let me show you. So if you look at Lord Shiva here, right? You see there's a lot of Hindu photos, yeah? Ở đây thầy chỉ một bức tranh của thần Shiva, trong đấy You see the spring coming out the top of his head? trong đấy có một cái dòng suối chảy ra từ đỉnh đầu của của thần Shiva. Everybody sees the water coming out the top of his head there? Mọi người có thấy cái dòng nước chảy ra từ đỉnh đầu của thần Shiva không? Yes, everyone sees it? Okay. So the Amrita. So in Taoism, of course, there's a teaching that when you do, it moves, right? There's a circular motion from the base of the spine, the sexual glands. You move it up. In the practice, you move it up like this with your hands. You something called stroking the beard. You bring it up to the third eye, and you bring it down in a circular motion to the heart and back down. So there's like a circular breathing, right? And a circular motion. You're moving the chi. You're moving the life force like this, right? Thế bà là ở trong đạo Lão thì có dạy rằng là khi mà mình tập khí lực, tập luyện khí thì khi mà mình chuyển động dòng khí thì mình sẽ chuyển động theo một cái chuyển động hình tròn, bắt đầu từ cái cơ quan sinh dục của mình và mình chuyển động lên đến con mắt thứ ba, sau đó thì chuyển động về đâu nhỉ? When you look at a newborn baby, you see the Amrita. You see their nectar of life, their sexual force, the Christ, really full in them. They're just pure essence. Và cái năng lực sống đấy, cái tinh chất sống đấy và làm cho chúng ta vui vẻ cho đến khi chúng ta đến tuổi dậy thì. At puberty, there are hormonal changes, and the sexual energy turns on in a different way. And then the Amrita moves down energetically. It moves down, and the sexual energy activates, and they connect. Khi đến tuổi dậy thì cái hormone thay đổi và cái năng lực tình dục thay đổi, thì khi đó thì cái Amrita, tức là cái tinh chất sống chuyển động xuống và kết nối với năng lực tình dục. So
Well, when you're doing Mulaband, basically what you're doing is you're contracting the muscles of the pelvic floor. Okay? Khi mình tập Mulabanda thì cái mình làm là mình đang co cái cơ ở cái huyệt âm hội. So you're contracting the muscles of the pelvic floor. So what you're doing is, so at the bottom of the bottom, right, the perineum, the bottom of us, there's this kind of what's called the pelvic floor of the pelvis. Ở cái phía đáy của cột sống thì có một cái cơ gọi là cơ, không biết từ y học gọi là gì, nhưng mà nhưng mà cái cơ đấy là ở trong thái quyền ấy, nó có cái huyệt gọi là huyệt âm hội ấy. But you probably have the word pelvis, you probably have the word floor, you probably have the word muscle, right? I looked it up. I didn't find it. We're using a Taoist term. Okay. You can look up on Google if you don't know. So basically, this is an equivalent to saying that at the bottom of between your genitals and your bottom, you have muscles. Thì cái cơ đấy nó nằm ở vị trí ở giữa cơ quan sinh dục và biết từ y học là gì, và ở lỗ đít thì ở cái vị trí ở giữa đấy là cái cơ này. Mm-hmm. Yeah, when people go to the bathroom and they squat, they engage these muscles. Và khi mà mình đi đái, đi nhà vệ sinh và mình ngồi xuống thì mình sử dụng cái cơ này. Okay. When you are taking in a deep breath in pranayama, what you're doing is you're going to make a slight squeezing or pumping action, like breathing in, breathing up, pushing up your sexual energy and tightening those muscles a little bit. Khi mà mình hít vào thì mình sẽ co cái cơ đấy lại và co theo như kiểu là mình sẽ bóp chặt nó lại và bơm cái năng lực sinh dục đi lên. You're tightening those muscles of the pelvic floor, you're tightening your abdomen and you're straightening the spine. Và lúc đấy thì mình sẽ co cái cơ đấy, mình sẽ hơi co cái phần dạ dày, cái phần bụng một tí và thẳng cái cột sống lên. Let's try it together right now, shall we? Chúng ta cùng chúng ta hãy thử. Yes. It's simple. So you're going to take it when you breathe in and you draw your sexual energy up from your ovaries or your testicles. You're going to squeeze, right? You're like you're doing a pumping action with your pelvic floor muscles, right? You're pulling up, and at the same time tighten up your abdomen a little bit, straighten your spine. Co thật chặt, thẳng cột sống ra, và như là kiểu là mình đang bơm cái khí lực từ cái buồng trứng hoặc là tinh hoàn đi lên. Pull it up to the third eye. Kéo Release. lên thứ ba và thở So- ra. Can anybody feel a little bit of a difference? So as you're doing this, you're engaging these muscles, right? The Mulabanda. Thì khi mà mình làm cái này thì mình đang sử dụng cái cơ đấy, cái Mulabanda. So this action of the Mulabanda, what Mulabanda is believes that this is an area. Well, this is obviously where your fire is, the fire of your divine mother, right? Mulabanda là cái khu vực mà cái ngọn lửa của Đức Mẹ. And the Mulabanda is referring to this contraction of these muscles. Mulabanda chỉ cái sự co của những cái cơ này. There's a few different ways of doing this action of moving the body to draw prana up it. Có một số cách khác nhau để làm cái việc mà gọi là đưa cái năng lực sinh dục đi lên. Mm-hmm. But basically, Mulabanda is this idea that you're drawing the fire up, right? And you're lifting the impurities up to the fire. Thì Mulabanda là cái ý tưởng mà mình sẽ kéo cái ngọn lửa đi lên và mình kéo tất cả những cái thứ mà không tinh khiết
lên đến cái vị trí của ngọn lửa. So the idea of the mala as the impurities is that you're pushing the impurities up to the fire. Và mala ở đây là nói đến những cái thứ mà không tinh khiết, và mình sẽ kéo nó lên đến cái vị trí của ngọn lửa. But for us, what's important is, as you're doing this practice, that you're pushing, or you're feeling an active pushing or summoning or imagining, drawing the sexual electricity up to the base of the spine, the coccyx of the spine, to the third eye on the in-breath, and down into the heart on the out-breath. Thì cái quan trọng ở trong bài tập này đối với chúng ta ấy, khi chúng ta tập đấy là chúng ta tưởng tượng là chúng ta kéo cái năng lượng tình dục, năng lượng sinh dục từ cái vị trí của xương cụt đi lên đến con mắt thứ ba, và sau đó thì xuống trái tim. If you're doing this in a very focused, concentrated way, you should feel a kind of empty feeling in your sexual glands after 20 minutes. So anybody, raise your hand if anybody's felt this. Nếu mà mình tập cái này thực sự là tập trung như Anybody's thì felt this? sau 20 phút ý, thì mình sẽ cảm thấy một cái sự cảm giác là trống ở cái cơ quan tình dục. I'm the only one. Nobody else. John, you felt this? Anybody ever felt this kind of emptying feeling when you're doing a lot of pranayama? Anybody felt this? No? Sau 20 Okay. phút thì mình sẽ cảm thấy Okay. trống ở đó. Okay. Ở trong tinh hoàn hoặc là buồng trứng. Okay. So your sexual energy, right? If you're paying attention, if you're doing pranayama mechanically, you may not feel it. Nếu mà mình tập một cách máy móc ấy, thì có thể là mình không cảm. So you want to be doing it consciously, right? Nên là mình phải tập một cách có ý thức. Every breath you're visualizing. Mỗi hơi thở là mình đều phải quán tưởng. And try doing this technique of Mulabanda. Và tập cái kỹ thuật Mulabanda. So you're pulling up with the pelvic floor muscles. Và kéo lên bằng cách co cái cơ ở âm hộ. And you're tightening the abdomen. Like almost like you're squeezing like water, like if you have a water balloon, you're squeezing from the bottom and squeezing the water upward, right? Ép và vắt nước và đi lên. So I would encourage you to try this if you're doing it consciously, intentionally, if you're visualizing, if you're feeling your sexual energy rising, pulling it into the heart, you should start to feel this emptying out feeling. Thì nếu mà mình tập cái bài tập này một cách có ý thức và mình kéo lên và sau đó đổ cái năng lượng xuống trái tim, thì sau một thời gian mình sẽ có cảm giác trống. Mình đã làm trống ở cái khu vực tinh hoàn và buồng trứng. Actually, let me put it to you another way. If you're conserving your energy, it takes about 90 days for your mercury, your sexual energy, where you start to really feel it being full. Okay, that means if you're not orgasming, if you're not masturbating, and then in about 90 days, 3 months, you're going to feel that energy. You're going to feel it more. Okay. Thì thầy bảo là nói một cách khác là nếu mà mình thực sự là gìn giữ cái năng lượng tình dục của mình, nghĩa là mình tập đúng mà mình không cái gì như là thủ dâm, thì sau không thủ dâm và không cực khoái, thì sau 90 ngày, tức là tầm độ 3 tháng, thì mình sẽ bắt đầu cảm nhận được cái sự tràn đầy của cái năng lượng đấy. You know, if we have some numbness down there, if we don't feel it, if we have some sexual trauma, maybe we don't feel it as much. But sooner or later, right, we can begin to feel it. And so as you do this type of practice, it can help. This is how you will move your energy and how you will begin to feel that shift, right?
Thì nếu nếu như mà mình bị tê liệt hoặc là mình có những cái chấn thương về mặt tình dục nào đấy thì có thể là mình sẽ không cảm nhận được nhiều. Nhưng mà nếu mà mình cứ tập như thế này thì sau một thời gian mình sẽ cảm nhận được cái sự chuyển đấy, và mình sẽ cảm nhận được cái năng lượng tình dục đấy ở trong trái tim. And sooner or later, as you keep working with your sexual energy and developing a relationship to it, you will begin to see that it will begin to teach you things. Và khi mà mình dần dần mình xây dựng cái mối quan hệ với cái năng lượng này thì mình sẽ thấy rằng là sau một thời gian nó sẽ bắt đầu có thể dạy cho mình một số thứ. Now, it's suggested that in most teachings that women are when they're on the menstrual cycle, they shouldn't practice pranayama. Thì các bạn nữ thì khi mà đang ở trong thời kỳ kinh nguyệt thì không nên tập. Because at that time the body is going through a purification, and at that time it's better to allow the body to release the chi that's happening at that time than to draw it in. Because if we start doing meditation, you'll conserve the blood, conserve into the body. Thì bởi vì trong thời kỳ kinh nguyệt thì tốt hơn hết là để cái khí đấy nó ra ngoài, bởi vì nếu mà mình tập Pranayama thì mình lại bắt đầu gìn giữ và bảo tồn cái máu và cái năng lượng. Because women are more related to the Divine Mother than men, they can act easily without the need for transmutation during that time. Bởi vì phụ nữ thì một cách tự nhiên là cả cảm nhận và có mối quan hệ với Đức Mẹ một cách tự nhiên và gần gũi hơn, dễ dàng hơn so với đàn ông. Thế cho nên là họ không cần phải tập Pranayama trong cái giai đoạn kinh nguyệt đấy. So yeah, doing pranayama can interfere with your cycle if you start to do that. Thì cái tập Pranayama trong thời kỳ kinh nguyệt thì nó có thể làm rối loạn cái chu kỳ của mình. So the heat, sometimes when we're doing pranayama, we feel the activation of heat. Đôi lúc khi tập Pranayama thì mình thấy cái sự thấy một số các cái hơi nóng. And this is very important because then you're feeling the fire of the Christ. Cái này rất được cái ngọn lửa của Kitô. You're feeling with the fire of the Holy Spirit, they call it in Christianity. Mình có thể đấy là mình đang cảm nhận được ngọn lửa thánh linh, ngọn lửa của tu mô. This is the same fire that the yogis of Tibet would use to keep themselves warm in sub-zero temperatures in the snow. Đây cũng ở Tây Tạng dùng để làm ấm cơ thể khi mà thời tiết xuống dưới 0 độ. So this internal fire is necessary to cultivate. Thì cái ngọn lửa ở bên trong này, cái ngọn lửa bên trong này chính là cái ngọn lửa mà chúng ta cần phải nuôi dưỡng. And before we're going to do another little practice here, but so I want to share one last thing with you that I had an inner experience with the Divine Mother Earth. Mình muốn chia sẻ một kinh nghiệm của thầy, đấy là thầy có một trải nghiệm với Đức Mẹ Trái Đất. So I had a conscious experience in meditation where the Divine Mother Earth took me and held me in her arms and taught me about how we originally were, how we originally learned when we were all more awakened. The purpose of our sexual energy. Trong cái trải nghiệm này thì Đức Mẹ Trái Đất đã ôm thầy ở trong và chỉ và dạy cho thầy qua cái kinh nghiệm rằng là cái mục đích, cái căn bản của năng lực tình dục là gì. She showed me how I and we all lived kind of like indigenous people, right? And everybody had a fire in their home.
Đức Mẹ cũng chỉ cho thầy thấy là ngày xưa tất cả mọi người, thầy và tất cả mọi người ở đây sống như những người dân tộc, và tất cả mọi người đều có một ngọn lửa ở trong nhà. She showed me how at the center of the earth there's the fire, the magma. Và ở trong trung tâm của trái đất thì cũng có một ngọn lửa, đấy là những cái magma. And this is the fire that gives life to everything at the core of the earth. Và đấy thì Đức Mẹ đã chỉ cho thầy rằng thấy rằng là chúng ta, tất cả mọi người đã từng kết nối với ngọn lửa như thế nào, và tất cả mọi nhà, mọi gia đình đều duy trì một cái ngọn lửa đấy ở trong nhà. It was the process of our life. We would go out, we would look for food, we would get wood, and we would always make sure the fireplace and the hearth and fire were ready to light candles or to cook or to boil water or to do something that we needed. Thì Đức Mẹ cũng chỉ cho thầy thấy rằng đấy là một cái quy trình tự nhiên ở trong cuộc sống, tức là mình đi ra ngoài, mình kiếm đồ ăn, mình tìm kiếm thức ăn, mình chặt củi và mình nhà, và mình duy trì một cái lò sưởi, một cái ngọn lửa ở trong nhà để sẵn sàng thắp nến rồi là nấu ăn. Because you would cook all day long. So in the same way, she showed me you have the internal fire of your body, and you have to cultivate that. You have to take care of it. Và theo một cách tương tự thì Đức Mẹ cũng có một ngọn lửa ở bên trong, ở nội tại, và mình cần trì nó. How you exercise, how you move, how you think, how you pay attention, all these affect that internal fire. Và cái cách mà mình đi lại, cái cách mà mình suy nghĩ, tất cả mọi thứ như thế thì đều ảnh hưởng đến